Thấy Lỗ Hiếu Cước dồn bức Dương Khang, Bành trưởng lão liền ngoác mồm ra cứu chúa. Dương Khang liền liếc mắt qua Giản trưởng lão và Lương trưởng lão dò tâm ý, nhìn ngó một hồi không thấy hai lão già này có ý kiến ý cò gì, Dương Khang liền lập tức hô to quyết định của mình như ra lệnh. Từ ngày mồng 1 tháng 8, bang ta sẽ tới Giang Nam. Lời này của Dương Khang vừa thốt ra thì đám đệ tử trong bang đang đứng bên dưới đồng loạt nhốn nháo nhộn nhạo, còn bên trên đài Lỗ Hữu Cước cũng không còn dàn được lửa nộ quát tháo om sòm. Người Kim xâm lược Giang Sơn ta, giết hại đồng bào của ta, bọn chúng là tử thù của Đại Tống, Hồng bang chủ đã dạy chúng ta thế nào vậy hả? Vừa lớn giọng Lỗ Hiếu Cước vừa đưa mắt nhìn thẳng vào Giản trưởng lão và Lương trưởng lão. Hai lão già này nghe vậy thì không há mỏ nói được lời nào, trên nét mặt hai người họ lộ ra vẻ xấu hổ dữ lắm. Thấy còn có kẻ thọc gậy bánh xe Cầu Thiên Nhẫn bực bội lên tiếng. Dương bang chủ, vị Lỗ trưởng lão này thật là quá lộng môn lộng quyền rồi đa. Hừ, không kẻ nào được làm hỏng đại sự của ta. Một lời này của Cầu Thiên Nhẫn thốt ra thì ông ta và Lỗ Hữu Cước đương nhiên ngay lập tức xem nhau là kẻ thù. Để đó tôi thay quý bang dạy dỗ kẻ chống lệnh cấp trên này. Cầu Thiên Nhẫn vì không muốn uổng một chuyến đi và âm mưu bán nước của mình nên lập tức ra tay với Lỗ trưởng lão. Ông ta muốn dẹp bỏ hòn đá ngáng đường này ngay và luôn. Lỗ Hữu Cước khi biết âm mưu của Cầu Thiên Nhẫn thì sớm đã có phòng bị nên thoát được trường của lão ta ngay, vừa lách người tránh đòn Lỗ trưởng lão cũng lập tức tung cước phản đòn lại luôn. Là ngươi muốn chia rẽ cái bang của bọn ta? Cầu Thiên Nhẫn đòn đầu đánh hụt nhưng không vì thế mà hoang mang, ông ta xoay người vung tay áo cuốn lấy cước của Lỗ trưởng lão hất ông ta văng tuốt ra xa. Lỗ trưởng lão chân vừa chạm đất lập tức thổ kình xúc thế một chiêu bá đạo đã giúp làm nên tên tuổi của mình, chiêu thức đó có tên là Đông Chùy Thiết Đầu. Công phu này Lỗ lão đã luyện tới mức cao nhất. Một khi xuất thủ cái đầu hói của ông ta có thể húc vỡ cả tường thành, sức mạnh có thể nói là không gì ngăn cản được, có những lần ngứa sọ ông ta còn húc ngã cả một con trâu nước. Lỗ Hiếu Cước phóng người nhắm thẳng Cầu Thiên Nhẫn mà húc đầu vào, ông ta tự tin công phu của mình có thể đọ đấu ngang phân cùng thiết trưởng của Cầu lão già. Cầu Thiên Nhẫn nhìn thấy mãnh chiêu thì cũng không dám lơ là lập tức tung trưởng nhắm thẳng đỉnh đầu Lỗ Hiếu Cước mà đánh. Nhưng khi hai bên chuẩn bị va chạm thì Lỗ trưởng lão đột ngột đổi hướng, Cầu Thiên Nhẫn không kịp xử trí lập tức bị Lỗ lão húc trúng rồi đẩy dồn vào chân tường. Nhưng Lỗ trưởng lão không hề vui mừng mà còn tỏ ra hoảng hốt, vì đầu của ông ta dù đã húc vào bụng của Cầu Thiên Nhẫn nhưng cảm giác như đang đâm vào một cái bị bông không chút sát thương. Hoảng hồn Lỗ lão vội thối lui nhưng không thể được, da bụng của Cầu Thiên Nhẫn giờ đây lại như có keo dính hút chặt đầu của ông ta không buông. Nhìn lại Cầu Thiên Nhẫn chẳng có vẻ gì đau đớn mà mặt mũi lão ta còn hồng hào hơn kèm với nụ cười trên môi. Cái đầu hói của Lỗ lão từ từ có nhiệt từ bụng của Cầu lão truyền sang, nhiệt kình càng lúc càng bạo làm ông ta vừa nóng vừa đau rát hết cả đỉnh đầu. Bí thế vì không thể rút đầu ra Lỗ lão đành vung trưởng vùng vẫy hòng thoát thân, nhưng chuyện thật không dễ, Cầu Thiên Nhẫn đã lẹ làng hai tay xuất chảo tóm lấy hai trường của ông ta. Lỗ Hiếu Cước lúc này thế cục thật thảm, hai tay và đầu đều bị đối phương khóa chặt như cá nằm trên thớt không chút sinh cơ. Phục chưa em trai, ta giờ chỉ cần thổ kình nhẹ một cái thì não của ngươi sẽ thành não hấp, còn toàn thân sẽ ra thành trăm khúc. Ngay lúc sinh mạng Lỗ trưởng lão như mảnh treo chung này thì từ trên đài một bóng người bỗng phóng xuống nhanh như sao xẹt, người này ngay lập tức đứng sau lưng Lỗ lão rồi giơ tay đập liền ba cái vào lưng của ông ta. Ba chưởng này tuy đánh lên lưng của Lỗ Hiếu Cước, nhưng Cầu Thiên Nhẫn chợt cảm nhận thấy có một luồng kình lực hung hãn từ đầu Lỗ lão truyền sang bụng của ông ta. Kình lực này lập tức hóa giải hết lực hút trên da bụng làm Cầu Thiên Nhẫn hết sức bất ngờ. Định thần nhìn kỹ kẻ đến thì Cầu Thiên Nhẫn hốt hoảng buông bỏ con mồi Lỗ lão rồi triển thân lui nhanh ra sau. Tình hình ở đại hội cái bang truyền cảnh xoành xoạch, lúc này Cầu Thiên Nhẫn vừa ngạc nhiên vừa khó hiểu, trong lòng mơ hồ thối lui ra sau. Tiểu tử thối này lại có được bản lĩnh cách vật truyền kình bá đạo dữ vậy sao? Người đến đúng là làm cho ai cũng phải bất ngờ, chẳng phải Quách Tĩnh đang bị trói gô cổ quăng ở góc giáo trường, không những vậy còn có người canh gác nữa sao? Chẳng có nhẽ đã có cao nhân nào đó bí mật giải thoát cho anh ta. Vừa rồi Quách Tĩnh đánh chưởng lên người của ta nhưng ta không hề bị thương, lại giúp ta dễ dàng giải vây, tuổi trẻ mà lại có võ công lợi hại như vậy được sao chứ? Lỗ lão quay đầu lại nhìn thì không khỏi ngạc nhiên khi thấy người vừa tương cứu mình chính là Quách Tĩnh. Ông không phải là đối thủ của Cầu Thiên Nhẫn, mau né né ra đi. Thì ra từ lúc bị lôi lên hiên viên đài Quách Tĩnh đã vô tình nhìn thấy chòm sao bắt đầu, sau đó anh ta nhớ về trận pháp thiên canh do đám đạo sĩ Thối Toàn Chân giáo thi triển, rồi lại đem trộn với nội dung trong Cửu Âm Chân Kinh. Trong Cửu Âm Chân Kinh có viết, thu cân xúc cốt pháp, vốn dĩ đã luyện di cân đoạn cốt trường, vì thế Quách Tĩnh cứ theo đó mà làm, ngọ nguậy một lúc thì Quách Tĩnh đã thoát khỏi dây trói hồi nào cũng không hay. Xúc cốt pháp tuy chỉ là công phu hạ đẳng trong chân kinh nhưng khi luyện tới thượng đẳng thì có thể co rút gân cốt toàn thân theo ý muốn,
vô thức vận dụng công phu trong lúc nghiền ngẫm nên ngay cả Quách Tĩnh cũng chẳng biết mình thoát ra được từ lúc nào. Tay chân vừa tự do, Quách Tĩnh đã tung chưởng đánh văng tên canh gác rồi lao người đi cứu Lỗ trưởng lão. Nhưng vừa cứu được Lỗ trưởng lão thì một tên khác đã cầm đao lao tới tính mổ xẻ Hoàng Dung. Thế vậy từ xa Quách Tĩnh thổ kình đẩy ngọn lửa đang cháy ngùn ngụt trên chảo than phóng đi như tên đánh bật đao trên tay tên cục xúc đó. Hắn ta chưa kịp hốt hoảng thì Quách Tĩnh đã nhanh như cắt phóng người đến nơi, đồng thời tung chưởng đẩy hắn văng ra xa. Dù sao những kẻ này cũng là huynh đệ đồng môn nên Quách Tĩnh ra tay nhẹ nhàng không chút sát thương. Tên Quách Tĩnh này gặp được kỳ ngộ gì mà sao công lực ngày tiến vạn dặm như vậy được chứ? Tận mắt chứng kiến bản lĩnh phi phàm của Quách Tĩnh thì không chỉ tên đệ tử cái bang mà cả Dương Khang cũng không khỏi thất kinh. Tĩnh ca ca, sao huynh lại biết tự cởi trói cho mình hay giữ thần vậy? Quách Tĩnh vừa tới thì liền cởi trói cho Hoàng Dung. Hoàng Dung vừa mở được miệng thì lên mồm liến thoáng hỏi Quách Tĩnh, nhưng Quách Tĩnh biết đối phương người đông thế mạnh nên không trả lời mà chạy ra đánh úp họ trước. Quách Tĩnh vốn định vung chưởng ra tấn công nhưng chả hiểu kiểu gì kình lực lại bay lòng vòng sang tay kia. Quách Tĩnh vừa xòe tay phải ra thì kình lực đó đã hình thành trên tay của anh ta một cơn lốc xoáy quán đầy kình khí. Cơn lốc xoáy vô hình này tạo ra lực hút ngụy dị làm hơn chục đệ tử cái bang đang hùng hổ lao vào chém xả Quách Tĩnh lập tức bị hút vào. Quách Tĩnh thấy vậy thì mặt mũi cũng tỏ ra vô cùng hốt hoảng, vì kình lực từ tay anh ta phát ra không thể khống chế, nó không ngừng hút nạp bọn cái bang. Đám người cái bang hoảng hốt cực độ không thể tự chủ, chỉ biết phó mặc cho số phận đẩy đưa. Nhìn vào trường pháp này của Quách Tĩnh, Dương Khang và Cầu Thiên Nhẫn ngạc nhiên cực độ. Đây là chiêu thức quái quỷ gì vậy ca? Chiêu tiểu tử này dùng là Hàng Long Chưởng, nhưng xưa nay chưa từng nghe Hàng Long Chưởng có chiêu thức như này. Nhoằng cái chưởng kình trong tay của Quách Tĩnh đã vo viên đám người cái bang lại rồi ép chặt trong một quả cầu kình khí. Tận mắt nhìn thấy cảnh tượng này, tất thảy mọi người trên giáo trường đều hết sức kinh hãi. Những người vốn tính xông lên la liếm vội vã giãn ra không dám khinh cử vọng động. Sức mạnh trên tay của ta càng lúc càng lớn, làm sao để ta phát tiết nó ra đây trời? Sao hắn lại không phát kình nữa nhỉ? Ồ, xem ra không có phải là Hàng Long Chưởng gì cả mà là do hắn không chế ngự được nội kình của bản thân. Trong lúc Quách Tĩnh luống cuống chưa biết xử trí thế nào thì Cầu Thiên Nhân sau phút quan sát đã thấy ra nội tình. Dương bang chủ, hãy để lão phu tặng ngài một món quà nhân ngày đầu gặp mặt. Nói rồi Cầu Thiên Nhẫn xua đám môn hạ áo đen của mình túa lên lao vào Quách Tĩnh. Hoàng Dung thấy Quách Tĩnh rối như gà mắc dây thì muốn nhảy ra tương cứu, nhưng do bị trói quá lâu làm tay chân tê dại nhất thời không thể trợ giúp gì được. Quách Tĩnh dù sao cũng là nửa môn sinh của Toàn Chân giáo nên sau khi hít thở vài cái định thần thì cũng tìm được sinh cơ cho mình. Bình tĩnh nào, đúng rồi, nhất tâm nhị dụng, song thủ hộ bác. Quách Tĩnh sau khi định tâm thì nhớ ra bài cũ, lập tức hai tay vận múa tuyệt chiêu của anh gia yêu Chu Bá Thông, hiếu kình thì phát, còn tả thì thủ rồi lại đảo ngược. Sau khi loằng ngoằng hai tay mấy cái, Quách Tĩnh đã giải phóng được nội kình. To be continued.